Nhớ thuở xưa khi ngươi còn là đám bạch vân bay thong dong, ta theo nguồn múa ca đi về đại dương mênh mông. Ngươi lưu luyến chốn đỉnh cao, lắng tiếng reo cười ngàn thong. Ta nhấp nhô trên sóng bạc, lên xuống vào ra muôn trùng. Kịp đến khi thấy trần gian quằn quại, lệ chảy thành dòng, thì ngươi biến thành mưa, nhỏ giọt tuôn tràn đêm đông. Mây đen mịt mờ một phương chờ mặt trời hấp hối, ngươi gọi ta về, cùng nhau giang tay nổi trận cuồng phong. Lòng thành thơi đâu khi hoa ngàn cỏ núi còn rên xiết hận bất công, ngươi đưa hai tay thiên thần quyết tâm tháo bỏ cùng gông. Trong khi bóng tối phủ đầy họng súng đen ngòm bạo lực, xương dồn thành gò cao chờ, trong khi máu đã chảy dài thành sông. Hai bàn tay ngươi dập nát, thương ôi xích xiềng vẫn chưa tháo được, ta gọi sấm sét về bên ngươi, quyết cùng bạo lực mở cuộc thư hùng. Gan dạ hơn người, trong đêm ngươi hóa thành sư vương giống lớn, hàng vạn loài ma quái nghe ngươi đã cầm cập run trong đêm sương. Hiên ngang không lùi bước trừ, dù phía trước dày đặc hầm trông, ngươi thản nhiên đưa mắt nhìn bạo lực chờ, như nhìn vào khoảng không. Sống chết là chi chờ, ép uổng nhau sao được. Ngươi gọi tên ta mà cười chờ, không một lời rên xiết dù tra tấn cùng gông. Bây giờ thoát đi, xiềng xích chẳng còn buộc nổi chân thân, ngươi trở về kiếp xưa mây trắng, thành thơi trên bầu mênh mông. Đến đi tự ngươi, đỉnh cao nào thích thú thì ngươi dừng lại, cưỡi trên sóng bạc đầu trừ, ta hát du ngươi khúc hát bi hùng.